lại có tương ớt Chinsu thì mực nướng mới bùng vị. Thử thách logic tung hoành. Trên màn hình có những ô màu chuyển động giao nhau, có 8 màu nằm ngang. Mỗi màu là một dãy số có 9 con số và 9 màu nằm dọc. Mỗi màu là một dãy số có 7 con số. Mỗi số trong ô cùng màu nằm ngang hoặc nằm dọc đều có quy luật riêng biệt. Hai tuyển thủ vừa quan sát các số trong ô màu, vừa suy luận logic để tìm ra ẩn số còn thiếu ở ô màu để trống. Mỗi vòng có 2 đề, trả lời chính xác cả hai mới giành được điểm. Chỉ cần trả lời sai một đề thì điểm thuộc về đối phương. Có tổng cộng 5 vòng thi, mỗi vòng độ khó và điểm số sẽ tăng lên. Đặc biệt, vòng thi thứ 5 sẽ có 2 ẩn số nằm ngang. Kết thúc trận đấu, tuyển thủ nào có tổng điểm cuối cùng cao nhất sẽ giành chiến thắng. Hiện nay quý vị thấy là cái đề nó khó hơn cái đề lần trước. Số lượng thông tin nhiều hơn, độ khó tăng lên, nhiều màu gây nhiễu hơn. Và quan trọng là lần trước ví dụ như một cái dãy số nó có quy luật, người ta chỉ đục một cái lỗ thôi thì chúng ta còn dựa vào những số còn lại mà tính. Bây giờ đục đến 2 cái lỗ thì quý vị phải tìm cái quy luật của nó, mất đi 2 dữ liệu. Như vậy là cái độ khó nó lại càng tăng lên cao, rất phức tạp. Và hy vọng rằng là hai đối thủ của chúng ta sẽ hoàn thành phần thi này đúng như những gì mà giám khảo Vương Phong đã chia sẻ, là vừa chính xác mà phải vừa nhanh. Và thưa quý vị, bây giờ chúng ta có 5 vòng và xin mời các vị giám khảo sẽ cùng nhau chọn ra 2 cái màu mà quý vị muốn họ tìm ra quy luật của cái dãy số cùng với cái màu mà quý vị chọn. Xin mời. Thử thách này đã được hai tuyển thủ chinh phục thành công trước đó. Và trong trận đấu lần này, chắc chắn các giám khảo sẽ cân nhắc rất nhiều để đưa ra được đề thi phù hợp. Thưa quý vị, có 5 đề nên tôi cũng sẽ chọn một đề quý vị nhé. Bởi vì tôi thấy là các giám khảo khác đều chọn ngang dọc thì tôi mới làm khác đi một chút. Không biết là Tóc Tiên nghĩ gì về cái đề thi vừa rồi? Mặc dù là đã được phổ biến về cái luật thi này trong vòng thi trước của Việt Hoàng và Huy Hoàng, nhưng mà em nghĩ rằng là với cái cấp độ mà thi đấu quốc tế như vậy thì cái đề thi của mình nó khó lên gấp bội. Mặc dù là mình biết rằng là bạn đối thủ người Nhật thì có một cái lợi thế lớn về mặt dày dặn kinh nghiệm và bạn ấy giống như là một chuyên gia về cái toán logic rồi, nhưng mà ở đây thì chị cũng muốn động viên Huy Hoàng bằng một cái câu mà chị được vinh dự hát cái bài hát Tôi Phi Thường, bài hát chủ đề của Siêu Trí Tuệ, đó là tôi đây thật kiên cường, và mong rằng Huy Hoàng thật kiên cường trong phần thi lần này. Dạ vâng. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem đề thi đầu tiên do giám khảo Tóc Tiên chọn. Xin mời. Và 3, 2, 1, go! Tôi cũng đã có một chút đặt niềm tin rằng là Huy Hoàng sẽ là 55% cơ hội chiến thắng, còn Morikaito chỉ 45%. Tôi nghĩ là anh Nam anh động viên là chính. Huy Hoàng chắc không thắng được. Bởi vì cái đối thủ của bạn ấy là một cái người rất là giỏi. Khi mà các bạn làm thì Tiên cũng chỉ biết gục mặt xuống thôi, không dám nhìn lên luôn bởi vì quá hồi hộp. Thưa quý vị, bạn Huy Hoàng đã bấm chuông và bạn có vẻ không chắc chắn với kết quả của mình. Nên nhớ rằng là không phải chỉ bấm chuông nhanh mà quan trọng nhất là phải đúng. Khi không đúng, dù là 1 hay là 2 đáp án thì điểm số cũng thuộc về người còn lại. Và Huy Hoàng chúng ta đang nhấn chuông ngay 1 phút 37 giây.
Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ cùng theo dõi đáp án của chương trình. Xin mời. Và cái ô khuyết của dãy số đầu tiên nào. $3.413. Xin cho tôi kết quả của Huy Hoàng. Ba, 4, 1, 3. Tuyệt vời thưa quý vị. Tuyệt vời. Đáp án của dãy số tiếp theo là 1292 và kết quả của Huy Hoàng là một, hai, ba. 1232 thưa quý vị, sai một số. Rất tiếc thưa quý vị. Nếu lúc đấy bình tĩnh hơn thì có lẽ em đã kiểm tra lại kết quả và em đã giành được điểm ở lượt thi này ạ. Huy Hoàng có thể giải thích một tí về cái quy luật của dãy số này được không? Nếu mà mình lấy tất cả các số trong dãy này chia cho 76 thì sẽ được một dãy các số nguyên tố liên tiếp ạ. Tinh nghĩ rằng là bạn ấy trong lúc vội vã đã tính nhầm, nhân nhầm, chứ rõ ràng là bạn ấy biết rõ cái quy tắc luôn. Chúng ta cùng xem kết quả của Mori thử xem nào. Với số đầu tiên 3413, chính xác. Và số thứ hai 1 1 40 cũng không chính xác. 4 chữ số Mori đều không đúng. Điều đó có nghĩa là Mori chưa tìm ra được cái quy tắc của cái lượt số thứ hai. Rõ ràng là em đính gần đúng, chứ sai có một cái số ngay hàng chục. Hơi tiếc, hơi đáng tiếc. 1-0 cho đội Nhật Bản. Tương ớt Jinsu, vạn món ngon bùng vị. Thưa quý vị, như giám khảo Vương Phong lúc này có chia sẻ là trong cái trận thi đấu như thế này, thường cái người mà nhanh hơn là cái xác suất sai nó sẽ cao hơn. Là bởi vì đây là những cái dãy số nó có những quy tắc rất là, tôi dùng từ là rất là dị dạng. Thành thử là chúng ta càng chậm và chắc bao nhiêu thì nó đỡ hơn là việc chúng ta nhanh nhưng mà sai. Và thưa quý vị, đây sẽ là kinh nghiệm đầu tiên cho Huy Hoàng của chúng ta. Và đây sẽ là đề thi thứ hai đến từ giám khảo Lại Văn Sâm. Anh Sâm yêu cầu các bạn tìm ra quy tắc của dãy số xanh ngang và vàng ngang. 3, 2, 1, go. Đối với em thì đề thi ở lượt thứ hai cũng không quá khó, chỉ là em có đôi chút tâm lý thôi. Tôi nghĩ rằng là về mặt tốc độ thì Mori Kaito sẽ chiếm ưu thế hơn rất là nhiều. Mori hay thường ghi rất là nhiều trước khi có một cái kết quả cuối cùng. Còn mọi người nếu mà để ý nha, Huy Hoàng tính bằng đầu. Hầu như là rất ít ghi ra lên bảng, bạn ấy hoàn toàn tính bằng đầu luôn. Mori đã có đáp án. Thưa quý vị, cũng rất là nhanh. Anh ta bấm chuông ngay giây thứ 47 thưa quý vị. Liệu trường hợp này có giống như giám khảo Vương Phong đã nói là nhanh
thì xác suất sai sẽ cao hơn hay không? Chúng ta cùng theo dõi đáp án đầu tiên của chương trình. Với dãy số màu xanh ngang thì cái ô dấu chấm hỏi có con số là 1, 2, 6, 5. Mời trợ lý khoa học. Và đáp án của Mori là 1, 2, 6, 5. Yeah. Chúc mừng. Dãy số vàng ngang dấu chấm hỏi có số là 272. Và đáp án của bạn là 2, 7, 2. Yeah. Hoàn toàn chính xác. Chúc mừng. I felt safe or secured after I took the point at the second stage. Ở vòng này được cộng thêm 2 điểm, 3 điểm cho Mori, thưa quý vị. Huy Hoàng có thể giải thích cho anh một tí về cái quy luật của dãy số này được không? Mọi người có thể thấy là số thứ nhất cộng với 18 thì ra số thứ hai, số thứ hai cộng với 20 ra số thứ ba, số thứ ba cộng với 22 ra số thứ tư, và cứ tăng dần lên mỗi lần là cộng với một số lớn hơn số trước là 2 thôi. Thì mình nghe là nghe như vậy để tìm ra nó thì là cả một vấn đề. Huy Hoàng có tìm ra không? Xem so thử đáp án của Huy Hoàng. Chậm hơn thôi. Con chưa làm cái màu xanh ạ. Huy Hoàng chưa làm cái màu xanh. Chưa xong màu xanh. Thưa quý vị, vâng, rõ ràng là đối thủ của chúng ta rất là nhanh. 1 tràng pháo tay để cho Mori, thưa quý vị. Và bây giờ sẽ là đề thi thứ 3. Và đề thi thứ 3 của giám khảo Trần Thành Nam, anh yêu cầu các bạn tìm ra quy luật của hai dãy số màu xanh nhạt ngang và màu vàng dọc. And 3, 2, 1, go. Ở lượt thứ 3 thì có lẽ là em cũng chơi với một chút tâm lý là không còn gì để mất. Mình ở cửa dưới, thế cho nên mình phải mạo hiểm. Cho nên hôm nay bọn cháu chơi tới đi, mạo hiểm đi, đừng có sợ. Nếu mà thua họ là chuyện hết sức bình thường, còn nếu thắng họ thì đấy là kỳ tích. Thưa quý vị, Huy Hoàng đã có kết quả ngay giây thứ 40, thưa quý vị. Thưa quý vị, tôi rất là hồi hộp. Và chúng ta hãy cùng xem đáp án của chương trình dành cho dãy số màu xanh nhạt ngang là 4.899. Và mời đáp án của Huy Hoàng. Bốn, 8, 99. Chúc mừng. Cứ như coi tên của con mình có thi đậu đại học hay không. Và đáp án của dãy số vàng dọc là 1593. Và đáp án của Huy Hoàng là 1
Phải có tương ớt Chinsu thì mực nướng mới bùng vị. Thưa quý vị, ngay trận đấu thứ 3 mọi thứ kịch tính và đầy căng thẳng. Wow! Thật là tuyệt vời, một cảm xúc chưa bao giờ có tại sân đấu của siêu trí tuệ Việt Nam thưa quý vị. Và bây giờ sẽ là đề thi thứ 4 của tôi. Vâng, thưa quý vị. Và tôi cũng chọn ngẫu nhiên thôi, 2 màu, xanh đậm ngang và vàng ngang thưa quý vị. Và 3, 2, 1, go. Sau khi chiến thắng ở lượt thứ 3 thì em cũng đã có một chút thoải mái và tự tin hơn ở lượt thứ 4. Bốn năm đề đều có một cái sự trùng hợp ở cái màu xanh, nhưng mà không phải là xanh không nhé, xanh nhạt và xanh đậm. Nói như vậy để mọi người hiểu rằng là cái tính ngẫu nhiên và cái tính công bằng ở đây nó hoàn toàn là tuyệt đối. Chúng ta nhìn thấy là ở cái cuộc thi này không phải chỉ là tốc độ mà lại còn là sự chính xác nữa. Thì trong những cái lần sau dường như là tốc độ của Huy Hoàng bị chậm lại. Đấy cũng là một cái điều có thể tạo điều kiện cho đấu thủ Morikato. Tiên vẫn có cái niềm tin, niềm hy vọng rằng là Hoàng sẽ lật ngược tình thế ở những ván sau. Thưa quý vị, Huy Hoàng lại bấm. Và rõ ràng ở lần thứ 4 chúng ta vẫn thấy được Huy Hoàng đó vẫn để tay ở gần cái chuông nhưng không bấm. Điều đó có nghĩa rằng là Huy Hoàng đã có được kết quả đáp án từ rất là sớm rồi. 1 phút 5 giây. Và tôi nhận thấy bên này Mori chưa có kết quả 1 và có kết quả 2. Huy Hoàng có 2 kết quả. Chúng ta cùng xem. Đáp án của chương trình dành cho dãy số xanh ngang là 4261. Và mời đáp án của Huy Hoàng. Bốn, 2, 6, 1. Chính xác thưa quý vị. Và đáp án dành cho dãy số vàng ngang là 290. Và đáp án của Huy Hoàng hai 9. Huy Hoàng thưa quý vị. Thưa quý vị, được cộng thêm 4 điểm và điểm số hiện nay là 7-3 nghiêng về Việt Nam. Chúng tôi nhận thấy rằng là trong thời điểm này thì Mori có thắc mắc một tí về cái quy luật số dãy màu xanh. Và bạn có thắc mắc là tại sao là có nhiều ô như vậy, thì chúng tôi xin mời đề thi trở lại cái ô màu xanh. Huy Hoàng, em có thể giải thích được không ạ? Nếu mà mình chọn số chính giữa thì mọi người sẽ thấy là các số ở phía trên sẽ bằng cái số đối xứng tương ứng ở phía dưới nhân với số chính giữa trừ đi 2 ạ. Cái gì? Em nói lại.
Nếu mà mình chọn số ở giữa là 49 ạ, thì 3722 sẽ bằng số đối xứng của nó là 76 nhân với số ở giữa là 49 rồi trừ đi 2 ạ. Wow. Wow. God. Trời, cái quy luật gì mà dã man vậy? Là tôi đó thưa quý vị, là tôi chọn. Tôi đã vừa chọn một cái đề làm khó đối thủ Nhật Bản. Không biết là Mori có hài lòng với phần thi vừa rồi không ạ? Quang Phong老师你有什么话我想说？想问一下深海渡刚才提到颜色的问题，你有对哪一种颜色不是那么敏感吗？因为确实不同的人他识别色彩的能力会有所区别。如果你对哪一种颜色不敏感，我看一下我出的题目包不包含你这种颜色。多分僕に限ったことじゃないと思うんですけど、こういう暗めの色とかだと結構スピードが上がると見えづらい気がしますね。まあその方が見やすくはありますね。Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái việc này là nó khó cho cả hai đối thủ. Chúng ta rõ ràng là nhìn thấy màu đen mà ở trên cái hình màu đậm bao giờ cũng khó hơn là chữ màu đen ở trên cái hình màu sáng. Và tôi nghĩ rằng là để cho công bằng ấy thì là các giám khảo đã lựa chọn đề một cách ngẫu nhiên rồi và chúng ta giữ nguyên như vậy. Thưa quý vị, rõ ràng là ý kiến của anh Thành Nam cũng rất là đúng, tại vì nó không những chỉ là gây khó cho bạn mà nó cũng gây khó cho cả anh bạn của chúng ta. Vì vậy cho nên là chúng tôi nghĩ là cái cách giúp đầu tiên là chắc là ban tổ chức sẽ tăng sáng cho cái màn hình này rõ hơn một tí để giúp cho bạn có thể nhìn rõ hơn, được không ạ? 浅一点的，我觉得那个一会儿的话，就是可以把我选的那2种颜色放屏幕上，让他们都看一下，然后他们确认一下这个颜色如果没有问题的话，我们就接下来继续比赛啊。Chúng ta sẽ đến với đề thi cuối cùng của giám khảo Vương Phong và xem hai màu anh ta chọn là hai màu gì nhé. Thưa quý vị, anh ta chọn hồng ngang và xanh dọc. You guys still love this color? Yeah. No problem? Yeah, no problem. 就是为什么提这么一个需求？因为这一个项目本质上是比的选手的计算能力，所以我不希望一些跟这个能力没有关系的事情去影响了选手的正常的发挥。Xin chào Hoàng Phong老sư. Quý vị và các bạn thân mến, hồng ngang và xanh đậm dọc. Hiện nay tỷ số đang là 7-3 nghiêng về Huy Hoàng đội tuyển Việt Nam. Và đây là trận đấu cuối cùng quyết định ai là người chiến thắng trong bộ môn toán logic. Mỗi một dãy số chỉ chạy ngang qua trong thời gian là 2 giây đồng hồ. The fifth stage was crucial for the result. If I took the point at the fifth stage, I would win, and there was a huge pressure on me. 3, 2, 1, go. Ván quyết định là điểm 5 lần. Chỉ cần Mori thắng cái ván quyết định đó thôi thì là chúng ta sẽ có tỷ số chênh nhau là 8-7. Vì vậy mà Huy Hoàng chưa thể nào gọi là ngủ quên cho chiến thắng được, vẫn phải tiếp tục cẩn trọng và cố gắng. Chỉ có một vài giây thôi, tuyển thủ cần phải nhìn những con số di động ở trên màn hình để mà đưa ra được đáp án chính xác. Cực kỳ nghẹt thở. Bạn ấy có khoảng 30-40% là thắng thôi. Vì thực ra mà nói, cái anh Nhật Bản ấy, chinh chiến đầy mình trận mạc trên cái sân chơi siêu trí tuệ thế giới rồi. Oh my god. Thưa quý vị, hai bạn đều bấm ngay 2 phút 15 giây. Lúc đó là mình tức là với tư cách là một người Việt Nam thì mình chỉ mong là thực ra là cũng đều nhau thôi, nhưng mà đã thi đấu quốc tế rồi
Mình phải tính tới cái sau luôn, nó mới mang được cái sự công bằng. Thưa quý vị, Mori dừng lại ở 2 phút 15 giây 9 sao. Và Huy Hoàng chúng ta là 2 phút 15 giây 31 sao. Dĩ nhiên là chúng ta vẫn phải ưu tiên cho thời gian nhanh hơn. Đó là Mori. Thực ra thì ở lượt thứ 5 thì em cũng đã giải xong đề được một khoảng thời gian rồi, nhưng mà do là đề thi của lượt thứ 5 nó khá là khó và phức tạp, cho nên là em cần thời gian để kiểm tra lại nhiều hơn so với 4 lượt trước. Và khi thấy anh Kaito bấm trước thì em cũng có một chút hụt hẫng. Thưa quý vị, đây là đề thi cực kỳ khó. Chúng ta thấy là số nó chạy chi chít và nó có đến 2 cái ô trống. Có nghĩa là trong cái quy luật đó chúng ta có mất đến 2 dữ liệu, phải tìm ra được cái logic của cái dãy số đó. Không biết là anh Sam, anh thấy cái phần thi vừa rồi nó như thế nào ạ? Tôi quan sát cả hai bạn chơi thì tôi thấy rằng hai bạn cùng một lúc là ghi những con số. Thì tôi rất tiếc là nó chỉ chậm, đúng là chênh nhau đúng 2 phút 15 giây. Khi thấy Huy Hoàng lên thì thấy bạn này bấm rồi. Rất hai cái cùng đồng thời. Nó gay cấn kinh khủng và nó hại tim, nó hại não kinh khủng khi mà ngồi giám khảo đây. Lần sau tôi không làm giám khảo đấy. Xin cảm ơn anh Lại Văn Song. Không cái giải nào giống như cái giải nào. Mình năm nay cái giải nhất là mình đi nhận lời ngồi ở đây để mà hại tim hại não. Cái đấy là cái tâm sự rất thật của tôi. 王峰老师，你看见他们2个时间都差不多来说，你有什么意见吗？其实，在这种舞台上面，他们的差距在1秒之内，这样的情况还比较常见，所以我们应该是按照精确的时间来去计算它的输赢。 Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem kết quả của Huy Hoàng trước để cho nó hồi hộp nhé. Nhưng đầu tiên, hãy xem đáp án của chương trình. Đáp án dành cho 2 ô trống của dãy số hồng ngang là 3465 và 165. Mời đáp án của Huy Hoàng. Bốn. Yes. 3, 4, 6, 5 chính xác. 1, 6, 5 chính xác thưa quý vị. Rõ ràng là 2 số khác mà còn em tính như thế nào trong cái dãy số này em cho anh biết thử xem nào. Trong dãy số này thì thực ra là nó có 2 dãy số lồng nhau ạ. Một dãy là các số 11, 55, 385, 3465 và 38115 thì số sau sẽ bằng số trước nhân với một số lẻ. Và các số lẻ này sẽ tăng dần ạ. Còn dãy còn lại là 138, 145, 154, 165 thì là cộng dần với 7, 9 và 11 ạ. Oh my god. Cái dãy số này nó không theo một logic mà nó theo đến 2 logic được tách ra từ 2 dãy số, mà trong đó cái logic mình phải tự tìm ra. Rồi tại sao em tính ra 2 cái con số đầu tiên? Cái gì làm cho em khựng lại để em quẹt nó, em ghi lại 2 cái số đúng? 2 số đầu tiên là em nhầm quy luật ạ. Em nhầm quy luật, nhưng anh hỏi là cái gì nó níu em lại để nó báo cho em biết là em đã sai rồi? Tức là sau khi em tính xong thì em có kiểm tra lại thì em phát hiện ra là em bị làm sai ạ. Kỹ lưỡng. Và chúng ta đến với đáp án của Mori. Wow, Mori cũng là một cái bài tính rất là rộng. 165 chính xác. Sai rồi. 4, 6, 5 không chính xác thưa quý vị. Because of this pressure, I made some subtle writing mistake and I was defeated. Không chính xác một dữ kiện. Oh my god.
cái sự gấp gáp, cái sự tâm lý cộng với cái thời gian đó, sức ép về thời gian đó làm Mori đưa ra một đáp án chưa chính xác. What can I say? Oh my God! Để thuyết phục, ta xem nốt dãy số còn lại. Thưa quý vị, hãy xem tiếp về số còn lại. Dấu chấm hỏi là 1, 3, 2. Đáp án của Huy Hoàng là 1, 3. Hai. Và đáp án của Mori là 1, 3, 2. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Thì Tiên nghĩ rằng là bản thân Mori cũng cảm thấy hoàn toàn tâm phục khẩu phục với cái kết quả này. Đau tim quá. Nhưng với một sai lầm chết người thì Mori đã nhường lại chiến thắng cho Huy Hoàng của Việt Nam. Thưa quý vị, tỷ số là 12/3. Thank you Mori. Thank you, Mori. thank you. Và chúc mừng em Huy Hoàng. Em có tin vào cái điều kỳ diệu vừa xảy ra trước mắt em không? Bây giờ thì em cũng thấy bình thường đấy ạ. Bình thường thôi hả? Cảm ơn cảm xúc của em bất ngờ hơn cái kết quả vừa rồi đó. Tại sao lại thấy bình thường? Em cũng không biết đâu. Thưa quý vị, tôi thấy là những cái bạn mà giỏi về toán học như thế này là thường là các bạn là những người rất là bình tĩnh trong cuộc sống. Và chiến thắng đối với các bạn chỉ là thì tôi nhanh hơn 1-2 giây vậy thôi. Chứ nó không phải là một cái điều gì đâu đáng kể. Và rõ ràng là cái cảm xúc vừa rồi của bạn nó minh chứng một điều rằng là bạn là người rất là bình tĩnh. Và đó là lý do giúp bạn chiến thắng trong phần thi vừa rồi. Thưa quý vị, Huy Hoàng của Việt Nam. Mori, what do you think? 最後すごく本当にくだらないミスで落としてしまって、最後の答えが3465だったんですけど、僕の答え465で3を1つ書き忘れたままボタンを押してしまったんですよ。なのでなんか悔やんでも悔やみきれないミスをしてしまって負けてしまったので、すごく悔しいなという気持ちがあるんですけど、ただ他方でこれだけのその焦りを自分に、プレッシャーを自分に与えてきたのは間違いなく彼がその素晴らしいプレイヤーであったからだと思うので、なんというか全体的に見ればすごい楽しい戦いができたんじゃないかなと思います。ありがとうございました。This kind of subtle mistake is not appropriate for this game, so yeah, it's truly regrettable. I have no word I can express right now to describe my feeling. Thank you, Mori. Thank you so very much. Yeah. You do a very great job tonight. Yeah, ありがとうございます。Thank you very much. Thank you for Thank you coming very to much. Vietnam. Yeah, Thank you. yeah, thank you very much. Và rõ ràng mình nhìn vào cái bảng tính của bạn ấy là đúng là bạn ấy có số 3 ở trong cái bảng tính đầu, bạn ấy quên ghi cái số 3 xuống dưới. Nhưng mà nghĩ đi thì cũng nghĩ lại, biết đâu khi mà bạn ấy thêm số 3 đó là chưa chắc bạn ấy bấm sớm hơn Huy Hoàng. Thưa quý vị, rõ ràng
chúng ta cảm thấy rằng đây là một cái đối thủ khi mà dù cho họ không chiến thắng, họ cũng rất là sòng phẳng với cuộc chơi và họ luôn luôn nói đến cái cảm xúc thật của mình. Và xin cảm ơn bạn vì những cái lời chia sẻ cực kỳ chân thật với lại đối thủ của Việt Nam. 我想问一下，就是深海渡这一次的表现，跟我上一次在中国看到的好像还有差距。就这一段时间，是因为你没有好好准备吗？还是说什么原因导致你今天发挥的不是特别的好？やっぱり前回戦った時は自分が何度もミスをしてしまったので、今回はなんというか慎重にやろうと思っていたんですよ。自分のくだらないミスによって負けてしまっていた。やっぱり緊張感があったからっていう感じですかね。Vâng, tôi nghĩ rằng là ngày hôm nay sẽ là một cái buổi thi đấu đáng nhớ dành cho bạn, đúng không ạ? You will remember this competition? Yeah. I think it's a memory. Yeah. Quý vị và các bạn thân mến, và ngày hôm nay như tôi đã nói, trận chiến này chiến thắng chỉ là tạm thời và rất may mắn lần này thưa quý vị. Một lần nữa tôi là phải xướng tên giữa trận đấu dành cho bộ môn toán logic giữa Nhật Bản và Việt Nam. Xin chúc mừng huy hoàng của Việt Nam. Và hai chiếc cúp danh giá vẫn thuộc về hai bạn. Cảm ơn Mori đã đến với chương trình ngày hôm nay. Thank you so very much. Cúp của hai bạn. Xin mời. Quý vị và các bạn đang theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam vòng giao hữu quốc tế bộ môn toán logic và Việt Nam chúng ta đã chiến thắng. Xin chúc mừng.